Hôm nay ta vào bài toán lập tịch có tên là thuật toán Johnson. Trước nhất ta phải hiểu rằng cái đề bài toán nó là như thế nào. Thế nhắc lại cái đề: một sản phẩm gồm n chi tiết, ở đây là cho 5 chi tiết, mà phải gia công lần lượt trên hai máy AB. Lần lượt có nghĩa là gì? Sau khi anh này giả sử thời gian thực hiện chi tiết 1 trên A là AI thì anh này làm 3 tiếng, thì sau khi anh này làm 3 tiếng xong thì lúc đó mới chuyển qua máy B, anh này làm 3 tiếng nữa. Như vậy thì nếu ta có một công việc thôi, N bằng 1 mà 33 thì AI bằng 3, BI bằng A. Như vậy ta phải mất là 6 tiếng. Vì ta phải làm cái chi tiết 1 là mất 3 tiếng trên máy A, xong rồi mới chuyển sang máy B. Đó, ví dụ ta phải chế biến một cái lon nước ngọt chẳng hạn, thì ta phải đợi hết cái công đoạn là chế biến làm ra chai gì đó mất 3 tiếng, và sau đó dán nhãn gì đó có đó rồi ta mới dán nhãn, đúng không? Rồi đóng gói đóng thùng gì đó rồi mất 3 tiếng nữa. Như vậy thì tổng cộng nó là mất 6 tiếng. Đó, phải hiểu, nó phải xong cái chi tiết bột nữa ha. Đó, nói vậy. Rồi, cái thời gian vậy thôi. Bây giờ hãy ta xếp, có nghĩa là ta có n công việc này thì phải xếp cái công việc nào trước, công việc nào sau để thứ tự là ít nhất. Rồi, ta đi vào cái minh họa đây, cái bài toán này. Đây, bây giờ ta giả sử thôi, ta không xếp, ta cứ lấy theo thứ tự từ trên xuống dưới thì ta coi nó như thế nào ha. Ta cứ lấy theo cái này thôi thì mất bao nhiêu, thời gian bao nhiêu. Rồi, bây giờ bạn coi. Đầu tiên, công việc 1 ta làm mất 3 tiếng. Ở đây 3 tiếng. Vậy sau 3 tiếng này ta phải đợi, đúng không? Đợi xong 3 tiếng này tôi mới làm qua cái chi tiết 1 á, làm mất 3 tiếng, rồi sau ta mất làm trên máy B mất 3 tiếng nữa. Đây là máy A ha, công dao động trên máy B mất 3 tiếng nữa, như vậy là chỗ này là 6 tiếng, đúng không? Sorry. Đó, cái này là mất 6 tiếng. Thấy không? Đây là máy A nha. Đây máy B. Rồi ta không cứ theo thứ tự như thế. Bây giờ đến chi tiết 2 thì hồi nãy sau khi cái chi tiết 1 này nó đang làm xong, cái này ta tranh thủ ta làm cái chi tiết 2 thì từ 3 tiếng ta làm mất là 4 tiếng nữa, là mất 7 tiếng ha. Như vậy thì cái chi tiết 2 này xuống đây ta phải đợi nó một cái, đúng không? Ta phải đợi nó, được chưa? Thì như vậy thì ở đây ta phải đợi mấy? 1 tiếng nè, từ 7 đây. Sau khi nó xuống đến đây rồi ta mới làm tiếp là gì? Cái 3. Như vậy thì từ 7 3 là mấy? 10 tiếng. Đó, ta mất 10 tiếng. Rồi, chi tiết 3 thì tranh thủ trong khi ta làm chi tiết 2 trên máy B, ta làm chi tiết 3 trên máy 1 là máy A. Như vậy 6 7 là 13 tiếng. Đó, 13 tiếng. Rồi, xuống đây ta phải đợi cái này xong ta phải đợi thằng này nữa. Như vậy đây là 2 tiếng ha, 13 12 là 13 với 5 2 là mất 15 tiếng. Rồi, tiếp tục trong khi làm chi tiết 3 trên máy B, ta làm chi tiết 4 trên máy 1, 5 với 13 là 18 tiếng. Vậy thì sau đó ta đợi đến 18 tiếng sau ta làm tiếp nữa là 27 ha. 7 với cái này là 25 tiếng. Tổng cộng mất 25. Đó. Rồi, tiếp tục cái 18 với mấy? 18 với 6 ha, làm chi tiết 5. Chi tiết 5 trên máy A là bắt đầu 18 nè, ta làm mất 24 tiếng. Thì cái chi tiết cuối cùng ta không phải đợi nữa, đúng không? Ta không phải đợi cái chi tiết này mà đợi cái chi tiết 4 này vừa làm xong ta làm tiếp 3 nữa là mất 28 tiếng. Hiểu nè? Đó, như vậy thì tổng thời gian của cái này là mất, nếu ta làm theo cái kế hoạch này ta mất 28 tiếng. Đúng không? Rồi, bây giờ ta coi thử cái thuật toán Johnson nó làm như thế nào. Cách 2. Có nhiều cách, đúng không? Đó là một tổ chức khoáng vị thôi. Bây giờ cái thuật toán Johnson nó làm này. Đầu tiên nó làm cái chi tiết 1 trước 33 ha. Trên máy A, đây máy A nha, đây máy B, mất 3 tiếng. Rồi sau đó ta đợi cái này lên là cũng mất 3 tiếng nữa là 6 tiếng. Sau đó ta làm chọn chi tiết 4 trước chứ không phải
như cũ là chi tiết 2. Nếu chọn chi tiết 4 là mất 3 với 5 là mất 8 tiếng. Như vậy ta phải đợi mất chỗ này là 2 tiếng. Ta để ta làm chi tiết 4 là 7, đúng không? Đó, 8 7 là 15 ha, mất 15. Rồi, ta chọn bây giờ ta mới chọn chi tiết 2 là 4 với 8 là 12 ha. Thì lúc này ta không có đợi nữa. Nó không đợi nữa. Thì 15 cộng với 4 là 13, 15 nè, chi tiết 3 nè, trên mấy B là mất 18. Thì trong khi tôi làm cái chi tiết 3 này, tôi làm tranh thủ chi tiết 5 hả, trên mấy A là 12 cộng với 6 cũng là 18, nó vừa khít đây, đúng không? Đó, 18. Như vậy thì lúc này vừa khít này xong ta làm đến đây là 24 tiếng. Đó. Đây nè. Quên, sorry, 21 chứ. 21. 6 với 18 bây giờ làm 3 nữa là 21 chứ 24. Đó. Rồi, cái chỗ này 6 bắt đầu tôi làm chi tiết 3. Chi tiết 3. Như vậy là trên mấy A mất 6 tiếng, 18 6 là 24. Như vậy thì lúc này ta đợi 2 tiếng, đúng không? 2 tiếng xuống đây. Đó, và ta làm 2 tiếng nữa. Chỗ này là 24. 24 với 2 là 26. Như vậy thì nó tôi làm đây tôi mất 26 tiếng. Ha, đó là đáp số bài toán. Đây, đáp số bài toán. Mất là 2. Đây, 26 tiếng. Đó, thứ tự tôi chọn vậy. Đó. Nếu ta làm cái đầu ta mất 28 tiếng. Nếu ta làm bước 2, hiểu nè, ta mất 26 tiếng thì đây là tối ưu. Thế thì cái thuật toán Johnson nó như thế nào? Nó làm chia làm 3 giai đoạn, 3 bước. Bước 1 đó là gì? Bước 1 ta chia làm 2 nhóm, nhóm x1 và x2. X1 thì AI nhỏ thua BI. Nhóm x2 gồm AI lớn BI. Ha. Đấy. Thế bước 1 đây thuật toán. Ta chia làm 2 nhóm. Bước 1 chia 2 nhóm x1 gồm AI nhỏ thua BI và nhóm 2 x2 gồm AI lớn BI. Sau đó sắp tăng nhóm x1 theo AI và sắp giảm nhóm x2 theo BI. Và cuối cùng bước 3 nối nhóm 2 so với 1. Đấy. Thế thì bây giờ ta coi thử nó sắp như thế nào. Thì ví dụ ở đây cái nhóm x1 của ta đó, sau khi ta chia làm này, AI nhỏ nó bằng BI, như vậy thì nó có cái gì? Nó có cái 1 nè. Đây cái này nè, cái này nó thuộc nhóm x1 nè. Đó, nhóm x1 nè, 1 nè, 133. Rồi, cái này AI lớn hơn để cho nhóm 2. Đây là nhóm 1 nè. Đó. Đây là thuộc nhóm 2 nè. Ha, đây là thuộc nhóm 2. 62 thuộc nhóm 2. 57 thuộc nhóm 2. 57 thuộc nhóm 1. Đó, 63 thuộc nhóm 2. Như vậy thì ta có nhóm 1 gồm có 2 cái. Đây nè, 1 và 4. Đó, 1 và 4. Như vậy thì đây nhóm 1 x1 nè. Nó gồm có nhóm 1 và 4. Đó, nhóm 2 là 235, 235. Đúng không nào? Đó, đây là nhóm x2. Sau đó ta sắp cái gì? Sắp tăng theo nhóm x1 thì có phải 3 với 5 không? Đó, 3 với 5 sắp tăng theo nhóm 1. Còn cái này sắp giảm theo nhóm x2. Ha? Sắp giảm theo nhóm BI theo nhóm x2 là 3 3 2. Đó, do cái này 2 thằng 3 với nhau, đúng không? 2 thằng 3 nó bằng với nhau, nhưng do cái gì? Cái cách sắp xếp thì luôn luôn chỉ số đi đầu tiên 2. Ở đây ta thấy nè, 2 là 43 và 5 là 63 thì nó ưu tiên nó sắp thằng 2 nhỏ trước ha. Đó, như vậy thì nó sẽ đưa ra cái này 3 2. Rồi, sau khi ta có cái này xong, ta chỉ nối lại thôi. Đó, sau cái nối cứ theo nối là gì? Nhóm x1, x2, nối nhóm x2 sau x1. Đó là hướng giải bài toán thuật toán Johnson nổi tiếng lắm. Cái này nó nổi tiếng từ 19, nó có từ 1954 sau chiến tranh thế giới thứ hai. Lịch sử của nó cũng khá thú vị nhưng mà video nó cũng tiết kiệm thời gian, không giải thích nhiều ở đây. Rồi bây giờ quan trọng nhất là cái code nó hơi khó chịu. Cái này ta tổ chức struct hoặc là pair, nhưng mà tốt nhất là struct. Tại vì lúc này ta còn cái đề của nó là nó còn sau khi lấy ra 26 thì dễ nè, nhưng phải chỉ ra cái này mới là
cái bước hơi khó chịu, rất khó chịu. Tính tổng này rất là dễ nhưng mà lấy cái này là khó chịu. Rồi, như vậy thì chúc bạn thực hành cho nó tốt thử. Sau khi hiểu rồi, cái này mất thời gian lắm. Rồi, chúc bạn thành công, thực hành tốt nhé.